still have you for once by my side. Whoa, why you trying to kill me, babe? Whoa, when those lips like fire. Whoa, why you trying to steal my faith? I shall be cursed, you're my heaven's breath. Quá ghê gớm, quá to lớn, quá khổng lồ luôn. Nhìn thấy cảnh tượng này á, chúng ta tưởng tượng giống như là mẹ đang bồng con vậy đúng không? Thương quá, người mẹ đang cõng người con trên lưng ha, vượt qua bao nhiêu gian khó đúng không? Đây là chiếc máy bay 747 nha, của hãng Boeing. Họ làm đặc biệt để cõng cái chiếc phi thuyền con thoi ở trên lưng á. Chiếc phi thuyền này á, đây là không phải mô hình nha, đây là thật nha. Cái chiếc phi thuyền này đó, nó đã từng làm bao nhiêu lần nhiệm vụ, nó bay lên trạm không gian rồi nó bay về đất, bay lên bay về, bay lên bay về. 3, 2, 1, 0 and lift off of Space Shuttle Atlantis on a mission to build, resupply and to do research on the International Space Thấy Station. ghê không? Thấy dữ dội chưa? Đó. Và hiện nay á, tất cả những cái chiếc này nó đã retire rồi, nó đã về hưu rồi, nó không còn làm nhiệm vụ bay ra khỏi không gian nữa, mà nó đậu ở đây cho chúng ta tới cái Space Center, chúng ta ngắm nó chơi vậy đó. Đó. Thành ra mỗi khi mà chúng ta ghé đến Houston á, chúng ta nên ghé thăm Space Center để chúng ta có thể thưởng thức, chúng ta có thể chiêm ngưỡng được cái thành tựu về khoa học kỹ thuật của không gian, của con người ta, nó tiến bộ đến mức kinh khủng như thế nào ha. Thấy ghê lắm. Bởi vậy bây giờ mình đến tới đây rồi, bắt đầu mình đi vào trong đó, mình khám, mình pha nó chơi được không? Các bạn thân mến, khi đến đây thì Vân Sơn nhớ đến một trong những sự kiện quan trọng nhất của nhân loại đã xảy ra cách đây hơn 50 năm, nhưng Vân Sơn vẫn nhớ rất rõ, mặc dù khi đó Vân Sơn chỉ mới có 8 tuổi. Apollo 11. Apollo 11 là phi thuyền đầu tiên đã đáp xuống bề mặt của mặt trăng thành công, cùng với hai phi hành gia của Hoa Kỳ thời đó là Neil Armstrong và Buzz Aldrin. Vào ngày 20 tây tháng 7 của năm 1969, Armstrong đã trở thành người đầu tiên đặt bước chân của mình lên bề mặt của mặt trăng. Sau đó, ông đã cùng với Buzz Aldrin mang về trái đất hơn 20 kg đá mặt trăng cho việc nghiên cứu. Thành viên thứ ba còn lại của phi hành đoàn lúc đó là Michael Collins đã một mình điều khiển phi thuyền chỉ huy vòng quanh quỹ đạo của mặt trăng, chờ cho đến khi Armstrong và Aldrin quay trở về phi thuyền. Sau đó, họ đã cùng có một hành trình quay trở lại trái đất. Apollo 11 là chuyến bay có người lái thứ 5 thuộc chương trình Apollo của NASA. Được phóng lên bởi tên lửa Saturn V từ trung tâm vũ trụ Kennedy, Florida vào ngày 16 tây tháng 7 năm 1969. Phi thuyền Apollo có 3 bộ phận tất cả. Thứ nhất là phi thuyền chỉ huy, Commander Module, với cabin dành cho 3 phi hành gia. Thứ hai là phi thuyền chứa năng lượng, điện, oxy và nước, gọi là Service Module. Và thứ ba là phi thuyền mặt trăng, Lunar Module, cho việc hạ cánh lên bề mặt của mặt trăng. Vào ngày 24 tháng 7 của năm 1969, họ đã quay trở lại trái đất thành công và hạ cánh an toàn trên biển Thái Bình Dương. Sự kiện này đã được phát trực tiếp trên sóng truyền hình đến khán giả khắp toàn cầu. Armstrong đã bước đi trên bề mặt của mặt trăng và miêu tả sự kiện này qua câu nói nổi tiếng của ông: "Đây là bước đi nhỏ bé của một con người, nhưng là bước tiến khổng lồ của cả nhân loại." Chương trình Apollo 11 đã kết thúc cuộc đua không gian giữa hai siêu cường thời đó là Mỹ và Liên Xô với chiến thắng thuộc về người Mỹ.
Qua đó, nước Mỹ đã hoàn thành một mục tiêu của quốc gia được đề ra vào năm 1961 bởi Tổng thống Hoa Kỳ thời đó là John F. Kennedy. Trong một cuộc họp báo trước Quốc hội Hoa Kỳ, ông đã nói: trước khi thập niên này kết thúc, chúng ta sẽ đưa được một người lên mặt trăng và sau đó sẽ đưa anh ta trở về trái đất an toàn. Armstrong sinh ngày 5 tháng 8 năm 1930 tại tiểu bang Ohio, Hoa Kỳ. Vào khoảng những năm 1956, ông là một trong những phi công chuyên lái thử chuyên cơ tốc độ cao của cơ quan NASA. Đến năm 1969, Armstrong nhận nhiệm vụ tham gia chuyến bay Apollo 11 và sứ mệnh đại diện cho cả ngành hàng không vũ trụ của Mỹ. Người Mỹ vào thời đó rất khao khát làm được chuyện này, sau khi người Nga đã đi trước một bước với việc đưa được con người vào vũ trụ 8 năm trước đó. Là người đầu tiên đặt chân lên bề mặt của mặt trăng, Armstrong đã vụt sáng để trở thành một biểu tượng đáng tự hào của nhiều thế hệ người Mỹ. Ngày nay vẫn còn rất nhiều thanh niên Mỹ xem ông là một trong những tấm gương sáng để noi theo. Vào ngày 20 tháng 8 của năm 2012, Armstrong đã qua đời lúc ông 82 tuổi, ngay tại chính quê hương Ohio của ông. Ok. Các bạn thân mến, Vân Sơn đang ở trong trung tâm của vũ trụ Space Center, đúng không? Khi đến với Houston, chúng ta vào đây để chúng ta tìm hiểu một cái nơi mà đã điều khiển và kiểm soát toàn bộ tất cả những cái phi vụ của vũ trụ. Ha. Từ những con tàu đầu tiên bay lên vũ trụ thất bại cho đến con tàu đầu tiên bay lên vũ trụ đáp xuống mặt trăng thành công, đó là con tàu Apollo 11. Cho đến hiện nay, tất cả những chuyến tàu vũ trụ bay lên đến sao Hỏa như thế nào. Vào đây chúng ta có thể tìm hiểu và chúng ta có thể hiểu biết được đôi chút về nó, ha, về những cái khoa học vũ trụ, đúng không? Và vào đây chúng ta như bay lên thì nó bye. Đó, thành ra mỗi khi mà chúng ta đến với Houston, chúng ta nên ghé Space Center để tìm hiểu đôi chút về khoa học kỹ thuật của vũ trụ như thế nào nha các bạn nha. Con người đã phóng lên tới mặt trăng và đã đáp xuống và đã đi những bước chân đầu tiên lên mặt trăng. Hay lắm, và cho tới bây giờ luôn, người ta chinh phục sao Hỏa như thế nào. Đến đây chúng ta có thể tìm hiểu được những cái khoa học kỹ thuật về vũ trụ nha các bạn ha. Vũ trụ mặt trăng đang quay sau lưng Vân Sơn luôn nè. Thấy đã chưa? Hay lắm, lạ mắt lắm, thích lắm. Nếu các bạn nào mà có muốn tìm hiểu hoặc là có quan tâm hoặc là thích thú về vấn đề vũ trụ thì vào đây là đúng nơi, đúng chỗ luôn. Đến Houston, ghé vào Space Center, chúng ta sẽ được những giây phút rất là thoải mái. Chúng ta sẽ được bay lên không gian, bay. Đã lắm, ok. Các bạn biết không, mình vô Space Center rồi là mình là mất trọng lực rồi, mình là bay không mà mình bay. Giống như phía sau lưng Vân Sơn là moon, đúng không? Là Michael Jackson nó có moonwalk, đúng không? Thì mình đi moonwalk nè, When you walk in a tongue, I can see a child melting under the shades, and you
shouting blade. Oh, are you trying to kill me, babe? Oh, with your lips so tight. Oh, are you trying to steal my breath? Oh, with your dance like fire. Các bạn thân mến, Vân Sơn đang ở Houston và đang ở trong khu Bel Air, là một khu thương mại sầm uất nhất của người Việt Nam chúng ta tại thành phố Houston. Và kế bên Vân Sơn là một cái người rất quan trọng ngày hôm nay. Đó là cái người sẽ cho Vân Sơn ăn một cái món cơm gà ngon nhất Houston. Và có thể nói là đây là cái món cơm gà mà ngon nhất mà anh em nghệ sĩ đã từng ăn và từng truyền tai với nhau. Tại sao Vân Sơn nói anh em nghệ sĩ đã từng ăn ở đây là hầu như tất cả anh em nghệ sĩ đến với Houston đều ghé đây để ăn cơm gà của Liên ha. Vân Sơn gọi là Liên nhưng mà có lẽ là tất cả mọi người khán giả khách ở đây cũng biết em là Liên đúng không? Dạ. Có tên gì khác không? Dạ, Liên Đen. Liên Đen. Em cũng là trong cái giới bầu show thì ở nước Mỹ thì có hai người làm bầu show tên Liên, thì bà Liên là tên bà Liên chị kia. Liên Atlantis thì kêu là Liên Liên trắng. trắng, à. Còn em là Liên Đen, phân biệt cho nó dễ. Đen trắng gì không cần biết, giống như gà vậy, gà đen gà trắng không cần biết gà đen gà trắng gì hết, miễn gà nào ăn ngon là mình ăn. Đúng không? Đúng. Ok. Đầu tiên là cho anh hỏi là qua cái mùa dịch vừa rồi đó thì mình có gặp khó khăn gì không? Khi mà nó xảy ra tháng 10 thì bắt đầu từ cái năm dịch nó phát hành, nó giống như là nó bùng phát lên đó. Tháng 3. Thì tháng 3 cho tháng 3. tới tháng 10 thì tình trạng rất là Bi đát. tê liệt. Coi như là cửa đóng luôn hay là không, mình em mở em chưa đóng một ngày nào hết cho tới khi được khoảng tới tháng 10. Thì mình không biết rằng là mình trời thương hay như thế nào, nhưng mà từ từ rồi bắt đầu có một tháng thì chính phủ kêu là coi như là ở nhà hết. Là coi như là chỉ có là 25% thôi thì là em bán tour. Bán tour thì mình cũng chịu khó, mình đi giao rồi xây chuyển trong cái nhà hàng của mình, chứ cũng không có muốn đóng cửa một ngày nào. Đó. Thì rồi từ từ cũng qua rồi bắt đầu từ đó càng ngày á, thì bà con người ta thành một cái quen, một cái lối sống với Covid. Cho nên Tâm nè, đợt năm rồi anh nhớ là ở Houston này nè có cái bão tuyết đó ha, bão tuyết nó nghe nó đông đá hết, bể đường ống hết tất cả mọi thứ. Có ảnh hưởng gì bên đây không? Rất là ảnh hưởng, cái đó là cái mà thành phố Houston là bao nhiêu người ta nói cả 100 năm mới bị như lại như vậy. Không có bao giờ nghĩ. Hồi trước mỗi lần Houston mà nghe có tuyết là chạy ra chụp hình với tuyết, rồi kỳ này cô tuyết nó quất một cái gọi như là cây chết không còn một cái gì luôn. Mà nếu mà bữa đó thật sự nó ở đây kéo, sao đây là tuyết đầy hết không? tuyết hết, tuyết trắng lên trên thềm em hết luôn nè. Trắng hết luôn. Mà đường là đông đá, xe chạy không được. Mà nếu mà bữa đó nó kéo dài thêm chừng một tuần nữa thì em nghĩ là Houston sẽ thê thảm lắm. Bạn nghe là cúp điện luôn phải không? Cúp điện, cúp nước luôn. Cúp nước hết luôn. Wow. Thì trong lúc đó đó là cúp 3 ngày. Cúp 3 ngày thì ngày thứ tư là bắt đầu nó mới mở theo từng khu. Thì lúc đó em phát hiện được là ở Bel Air vừa có điện. Thì em chạy ra để coi tiệm tùng như thế nào, thì chạy ra thì thấy cũng còn được mấy chục con gà. Mình mới nghĩ thôi để mình luộc để mình đi giải quyết giúp những cái gia đình quen, anh em đồ, những cái vùng mà bây giờ là coi như là cúp điện nước mà ga cũng cúp luôn, không có một cái gì hết. Mà không có gì để nấu ăn được hết. Không có gì đó, là ngay ở trong gia đình không ai có một cái bình ga luôn, không có một bình ga nhỏ luôn. Là có những người là phải xé mì gói ra ăn sống và uống nước lạnh. Có bao giờ nghĩ ở đi qua một đất nước như thế này, đi qua Mỹ một cái thiên đường mà bị như vậy không? Ăn mì gói uống nước lạnh, mà không thôi. được là mì gói đổ vô tô đàng hoàng, không có ăn sống nước, luôn. không có đồ để nấu, không có cái gì hết, không có. Thì lúc đó em đâu còn được chừng khoảng chừng 20 mấy con gà trong cái thùng đá đó. Thì bắt đầu là em mới thôi để luộc lên rồi làm cơm rồi để bắt đầu tải đi. Thì tự nhiên khách ào vô, thấy tôi mở cửa ào vô, nó nói chị ơi cho bán tôi 5 phần, 3 phần, 7 phần. Tôi nói trời giờ đây đâu ra. Tôi nói bây giờ muốn thấy bà con nói trời làm sao giúp giải quyết. Tại vì lúc vừa mở á, thì mình ở nhà em gần đây em chạy ra liền. Em thấy vậy em on mà anh biết không, chỉ mới có điện thôi, chưa có nước.
con của em nó phải lái từ đây xuống Sugarland, là những cái nhà có nước, chở nước, vận chuyển nước về đây để nấu. Không có nước làm sao nấu? Ở đây cúp nước luôn. Ở đây cúp nước, có điện không có nước. Mà bây giờ mình muốn giải quyết để giúp cho bà con thì thành ra mình phải đi một xe chắc em là nó chạy xe từ sáng cho tới tối luôn, chở đổ nước. Khi em nấu là mà cuối cùng cái ngày đó lịch sử anh biết rằng là em chỉ còn có 30 con gà thôi. Em mới chạy vô Hồng Kông em hốt hết gà của chị Hà còn ở trong đó, gà Đồng Nai nha, bữa là chỉ không còn gà lấy gà Đồng Nai về là em ngày hôm đó là coi như là em luộc tính tới gà là 160 con gà để mà tải gà đi ra cơm á. Rất có những người tội nghiệp lắm, đậu xe trước Bắc Kinh nói tôi chờ cô, tôi chờ chị, người 3 phần 5 phần 10 phần rồi họ chờ mấy tiếng đồng hồ để mà vô cơm, rồi họ đi họ đem về những gia đình mà kẹt ở trong á. Không ra được, không, tại vì đường nó còn đóng băng không đi được, phải đem vô cho chẳng ăn, không có, chưa bao giờ lịch sử. Phải nói chưa bao giờ mà có bị một cái cảnh đấu cho nó ngày hôm đó, nếu mà thấy cái hộp sòn với hộp cơm gà tôi là nó lấy cái hộp cơm gà chứ nó lấy hộp sòn đâu. Ok, bây giờ là cái show sắp tới mình làm là tính làm chừng nào? Thì bây giờ thật sự mọi công việc nó trở lại thì mình cũng, cái máu của mình mà không thể nào mà mình bỏ được thì mình cũng muốn là làm một, em muốn làm một cái show hài ngày 5 tháng 9 tại Baby Loop. Em muốn làm một cái show hài để cho mọi người đi tới để mà thoải mái cười vui, coi như là một năm mấy nay là người ta giống như bị chối giò chối cẳng, sống trong cái khung mà phải tự ở nhà không. Em muốn mở một cái show lại là cái show hài. Show đầu tiên em sẽ mở lại, em sẽ làm một cái show hài. Thì trong đó thì em đã làm việc với lại chị Hồng Đào với lại Hoài Tâm, em làm việc với chú Quốc với Hồng Loan rồi, làm việc với Thúy Nga với lại Nhật Cường rồi. Thì bây giờ sẵn có anh là em mời anh với lại anh Bảo Liêm, thì em sẽ kiếm thêm 1-2 cặp nữa là em sẽ open cái show đó. Rồi ngày 5 tháng 9. Các bạn nhớ nha, ngày 5 tháng 9 muốn đi coi show thì từ đây tới ngày 5 tháng 9 tới ăn cơm gà thường chút xíu. Ăn như nào một cánh thôi để mà này mà đủ cái tiền lời mà bù lỗ cho cái show đó. Anh chưa mở mà được khai trương là anh nói không im rồi đó. Hiện tại bây giờ là khoảng chừng 2 giờ rưỡi trưa ha. Giờ ăn đã qua rồi, giờ lên qua rồi đó, mà quán cơm gà Hilton rất là đông luôn. Cho anh Sơn hỏi là mỗi một ngày như vậy đó thì mình bán được khoảng chừng bao nhiêu đĩa? Trung bình một ngày em bán khoảng 70 con. 70 con gà. Còn nếu mà thứ Bảy Chủ nhật thì hơn trăm, lễ hơn trăm. Có nghĩa là không phải là mình chỉ có cơm gà không mà mình còn nhiều món khác nữa, thí dụ như có là miếng gà, bún măng gà, cháo gỏi gà, có bún măng vịt đó, rồi phở gà. Tức là chỉ có một con gà mà mình làm ra được nhiều món. Thật sự ra là cái món gà này á, mình tính theo là mình làm đồ ăn, tại bây giờ bà con người ta cũng ăn kiêng dữ lắm. Thành ra làm nước súp gà mình cũng không có dầu mỡ nhiều. Gà đó là coi như ăn nó tốt cho những người ta cũng ăn kiêng, không? Rồi gỏi là rau cải không, giấm, vậy thôi thì nó không có cái gì mà gọi là giống như thí dụ mình ăn bò ăn cái gì thì có thể còn phải kiêng nhiều, nhưng gà thì đa số hình như là không có bị kiêng. Thịt gà thì đương nhiên đó là thịt trắng, nó tốt hơn thịt đỏ, ví dụ như tốt hơn thịt heo, tốt hơn thịt bò, tốt hơn thịt dê. Đây là những loại thịt đó ha. Tiệm cơm gà mà sống tới được 11 năm nay tại Houston, tại một cái khu thương mại mà rất là cạnh tranh nhau như thế này mà vẫn đông khách như thế này thì không phải là cái chuyện dễ dàng ha. Cái món cơm gà phải có gì đặc biệt lắm. Bây giờ Vân Sơn muốn order một cái dĩa cơm gà đặc biệt được không? Em sẽ làm dĩa cơm gà mà muốn vào trong bếp nhìn coi ra dĩa cơm gà như thế nào luôn ha. Được ha? Ok em. Rồi ok.
cơm gà đó nó có nhiều loại cơm gà khác nhau. Em có thể cho anh biết cái cơm gà của mình là cơm gà gì? Mà anh sẽ thấy rằng là cái cơm gà em khác với người ta là gà của em là phi lê ra chứ không có chặt. Gà phi lê là thịt không mà không có bị nát miếng gà. Đây là cái mà cái sự thành công đó. Tại vì em suy nghĩ như thế này, làm một cái hầm răng rất là mất tiền, mà anh biết xương gà nó rất là hóc búa, chỉ cần đang ăn ngon mà trúng miếng xương gà cái là mất phê. Thành ra tuy là em bán có thể là hơi mắc hơn người ta, nhưng dĩa cơm chất lượng là ăn người ta cảm thấy an toàn, nhai thoải mái, không có sợ bị hóc xương. Ok. Đầu tiên mình thử miếng gà trước này. Ăn miếng gà đó bảo đảm là sẽ không bị hóc xương đúng không? Dạ. Gà nó mềm, nó ngọt mà nó không bở. Đúng. Miếng thịt gà nó bở, ăn nó bột không à. Bột. Nghe chán lắm. Đúng. Nhưng mà miếng gà này không có bở nha, vẫn mềm mại, vẫn thơm, không nghe tanh cái mùi gà. Đúng. Cái con gà nó làm mà không kỹ á là nó dễ bị tanh cái mùi Đúng. gà ha. Em đồng Mà ý cái này nha. thịt gà này nó nghe thơm cái mùi gà, Thơm mùi gà. chứ không phải là tanh cái mùi gà. Cái mùi gà nó hai cái, một cái là thơm, cái là tanh ha. Gà đó, người ta thường nói gà nó hôi, thật sự gà không hôi mà gà nó tanh. Nó là tanh cái mùi gà. Dạ. Giống như là tanh cái mùi cá vậy đó. Đúng ha. rồi. Thì cái này đó, gà nó không mùi tanh nữa mà chỉ còn cái mùi thơm của gà thôi. Đó. Cái da vàng này là bây giờ cho hỏi thiệt nè, cái da vàng này tại vì nó vàng hay là tại vì mình luộc nghệ nó vàng? Mình nghệ. Có nghệ phải không? Phải đi Có qua vàng, một có cái vàng, có ảo nghệ. nghệ. Liên là cái người nói thật. Có nhiều người nói trời ơi con gà tôi mua là gà vàng y chang vậy đó, vàng cái con khỉ. Không bao giờ ai luộc Không cái bao con giờ gà mà có cái màu da vàng vậy, không có. Chỉ có người Việt da vàng thôi. Nhưng khi mình luộc con gà mà mình có nghệ vô vậy đó thì ngoài cái mùi nghệ mà ảnh hưởng vào cái da vàng của nó đó, nó còn tăng thêm cái thị giác để mình ăn á, mình cảm giác là nó ngon hơn, đúng không? Đúng. Ăn người ta ăn bằng cái vị giác, ăn bằng cái khứu giác, ăn bằng cái thị giác, ăn bằng cái thính giác và ăn bằng cái xúc giác. ngũ quan thưởng thức hết đúng không? Miếng gà ngon quá, hồi nãy chấm miếng nước mắm ha thì nó đậm đà kiểu khác, bây giờ mình ăn thử miếng gà không nè. Chịu không nổi, chịu không nổi, chịu không Ngon nổi. quá. Thực sự miếng gà ngon lắm các bạn. Nếu mà luộc con gà mà luộc không khéo á, ăn nó dễ bị ngán lắm ha. Mà con gà này mình ăn miếng thịt vô, nó mềm mại, nó không bở, nó mặn vừa phải, nó thơm với thịt gà, ăn rất ngon luôn. Cho chút xíu bí quyết để làm sao luộc con gà ngon vậy được không? Thật sự á, cái con gà mà luộc ngon á là mình phải có độ, chứ không phải mà về đỏ vô một cái rồi dao đó lát quay là nó nhừ con gà. Gà mà mình luộc chín quá thì nó hết ngon, nó khô gà. Mà mình luộc mà nó sống thì nó cũng không ăn được. Nó phải đúng độ thì nó tùy theo cái con gà lớn nhỏ. Dạ. Và phải chở con gà. Chứ anh phải chở, anh không chở nó cứ sôi một chỗ quý là con gà nó như thế. Rồi ok. Đầu tiên là cái miếng gà rất là ngon ha. Nhưng mà đây là cơm gà, thì nó ăn thử miếng cơm nha. Thử cái miếng cơm này nó như thế nào. Nấu với nước luộc gà. Đúng. Cái hạt gạo này mình không có rang trước. Không. Nếu như mà chúng ta có rang gạo trước đó thì khi mà bỏ cái nước lèo mà để nấu cơm lên á, thì cái hạt gạo nó thơm và nhờ nó rang trước thành ra nó khử tất cả những cái mùi tanh của gà. Còn nếu như mà mình nấu cái hạt gạo mà mình không có rang trước đó thì cái nước lèo mình phải thật là ngon, thật là thơm, thật là ngon mình mới dám nấu vậy. Tại chứ nếu mà không cái, nó sẽ bị tanh mùi gà. cái nước súp của em là nó đã có những cái bí quyết gia vị em trong đó rồi, thành ra nó làm cho con gà thơm ngon và cái nước nấu cơm tuyệt vời. Còn một cái nữa là hồi nãy hỏi về cách luộc gà đó, ở trong cái luộc mình có bỏ cái gia vị vô không? Ví dụ muối, tiêu, đường hay là nó phải có cái gia vị để mà đậm đà cái con gà. Nó có tất cả những cái gia vị nó phải thấm vô con gà đúng không? Thấm vô con gà. Nhưng mà bây giờ những cái gia vị gì mình có thể nói sơ sơ được không? Có, nói nên thật sự chỉ có
mình người Việt Nam mình xài muối, đường, bột ngọt vậy đó. Vậy thôi. Đánh tiếp. Rất là đơn giản. Ví dụ này có hành, có tỏi, có thêm gì nữa không? Không. Không, ok. Vậy thôi. Vậy Nước sôi, muối, sôi đường, bột bỏ ngọt. vô. Cái điều ở đây là đồ của em nó tươi. Ừ. Xài đồ mỗi ngày, sáng đi chợ làm bán đi đồ tất cả đồ đi là đồ tươi luôn, không có đồ của Gà này là gà mua ở chợ Mỹ. No, gà này là gà đi bộ. Gà đi bộ. Gà đi bộ, gà dai. Nó đi bộ ở đâu? Nó đi bộ chứ. hết Đường đường Bele này. Hết đường Bele này. Khi mà em vô trong cái thị trường này rồi bắt đầu mình mới biết á, thì trong một năm á, nó có từ 2 đến 3 tháng là gà nó rất là hiếm. Tại vì nhất là những tháng nóng này gà nó không ăn, nó rất là ốm. Thành ra là nếu mà một dĩa cơm mà mình gà mà mình bỏ xương rồi đó mà mình ra đó, là không đủ dĩa cơm mà mình lội. Thành ra là mình phải đi tìm những nơi nào mà nó có gà. Khi bữa nay mình chỗ này mình cần mình lấy, vào chỗ này mà gà nó ốm mà mình đi chỗ khác. Thành ra cái gà đó là tùy theo mùa. Mình mua ở đâu, mình chọn giống gà nào để mình bán. Nhưng mà hầu như là đối với tất cả những người khách đến đây đó thì họ không có để ý được họ hay là họ không có cảm giác là khác khi ăn cái thịt gà. Tại vì thật sự á, gà nó chỉ là 80% thôi chứ nó chỉ là 20% thôi, chứ còn thật sự 80% là do tất cả cái công thức của mình làm. Cũng người ta cũng nói ôi tại sao mà tôi cũng luộc con gà giống cô vậy mà sao mà nó không ngon. Đó rồi nếu mà chị luộc ngon rồi làm sao tôi lấy tiền chị. Ok. Rồi còn thêm này nữa nè. Bây giờ cái này là trứng nè. Dạ. Đây là trứng non đúng không? Dạ trứng non anh. Cái này là extra. Cái này ví dụ khách người hàng người ta vô người ta gọi được thêm cái chén giống vậy không? Dạ có. Ví dụ đó. Nhưng mà thật sự á, cái gà mình nó đẻ để một trứng non nó rất là ít. Nhưng mà mình giống như mình để có mặt hàng bán cho khách thì ra tới 2-3 giờ chiều là lòng trứng nó hết rồi. Thành ra mình không có đủ để mình cung cấp. Mình có nhiều mình bán nhiều thôi. Ok. Dạ. Trời ơi. Ngon quá. Thật sự á, Vân Sơn á thích ăn gà nhưng sợ cái mùi tanh của con gà. Có nhiều chỗ không phải là nói nhiều nhà hàng khác không, mà đôi khi ở nhà mình như nữa mình luộc con gà ra mà mình làm lúc mình luộc mình rửa con gà không kỹ đó, mình luộc không đúng kiểu đó, nó ra cái mùi tanh. Đúng rồi. Và đặc biệt nữa là khi con gà mà nó không có tươi hoặc con gà đông lạnh thì nó dễ bị mùi tanh nhất, đúng không? Đúng rồi. Thành Tại ra vì con gà nó phải tươi. khi nó đông là cái máu nó ứ lại trong đó, mà mình xả ra không có hết á, mình luộc lên là con gà nó không ngon. Ngon quá, ngon từng cái trứng nha, ngon tới cái nước lèo luôn nè, cái nước lèo nó không có nghe mùi tanh gà luôn á. Bây giờ như nè, mở ra liên cái đi, anh bên kia nhiều khi muốn ăn, không để nhờ em ship bên qua anh kia, anh mở bên kia cái được không? Anh ơi, bây giờ là anh biết tình trạng nhân lực khó lắm anh. Mở ra là chết, không có người làm. Em có 2 tay rồi là sao làm được. Nhưng em tháng 9 em sẽ có khai trương một cái franchise ở Ireland. Có franchise? Có franchise Ireland Thì tháng 9 này em sẽ bay qua đó, ngày nó khai trương thì em sẽ có mặt ở đó. Có thể em sẽ mời anh qua. Nhưng nếu như ở bên California người ta muốn franchise một cái vậy được không? Được chứ, ở đâu cũng được hết đó. Có nghĩa là mình không có giấu nghề, mình không phải là muốn bán độc quyền ở đây. Thành ra bây giờ nếu mà người nào muốn franchise liên lạc với Liên. Yes. Số phone nào? Số phone 281 857 2377. Coi như là đem một cái món ngon đúng không? Muốn quảng bá cái món ngon của mình. Nhưng mà vấn đề franchise có khó khăn lắm không? Không, rất là dễ, không có gì hết. Dễ dàng, không khó khăn đâu. Đối với em nghĩ rằng là mình làm cái gì mình cũng có tâm, mình cứ nghĩ là mình có cơm thì cho người ta có cháo, người ta có cháo là mình phải có cơm, tức là làm sao thế nào để mà khi mà người ta muốn làm tiếp theo cái con đường của mình đó là người ta đã bỏ tiền bỏ của ra thì mình phải tạo cái điều kiện cho người ta để thành công. Người ta thành công là mình thành công. Vân Sơn ngồi kế bên Liên và Vân Sơn
biết được những cái lời nói đây là những lời nói chân thật, những lời nói rất thành thật luôn với một con người như thế này. Những lời nói như thế này là nói thành thật chứ không phải là dùng miệng lưỡi hay là quảng cáo gì hết á. Thành ra các bạn nào nha, ở khắp tất tiểu bang nước Mỹ, ở Úc, ở Canada hoặc là người Việt Nam ở trên khắp thế giới, kể cả trong Việt Nam, nếu muốn lấy một cái franchise là cơm gà Houston, liên lạc với Liên để làm gì? Để quảng bá cái món cơm gà của Houston ha, của tác giả Liên Đen ở đây đến người Việt Nam khắp thế giới được ăn món ngon vậy, đúng không? Đúng. Bây giờ cho anh hỏi Tâm nè, qua bên châu Âu chưa? Qua bên Pháp chưa? Chưa. Qua bên Pháp không nghe bên Pháp mà có nghe cái món cơm gà đen bên Pháp chưa? Có, em có nghe nhưng mà chưa đi. Chuẩn Chưa bị đi đi. rồi bị dịch rồi không đi. Có nghe nói là cơm gà đen đúng không? Em có nghe. Mà có biết tại sao người ta kêu cơm gà đen không? Tại sao? Tại vì á mới đầu á, hồi xưa khi mà trước khi qua Pháp hoặc trước khi ăn món đó đó, anh nghĩ là cơm gà đen, nghe nghệ sĩ nói cơm gà đen ngon lắm, qua bên Pháp ăn cơm gà đen thì anh nghĩ là cái con gà đó, con gà đen giống như con gà ác mình vậy đó. Nhưng mà không phải, qua bên đó mình biết được là người ta kêu cơm gà đen là tại vì những người bán cái tiệm cơm gà đó là những người da màu, những người da đen. Người chủ và tất cả những cái người mà nướng miếng gà hoặc là làm cơm gà đó là người da đen ha, thành ra người ta kêu cơm gà đen. Mà thực ra đó, cái cơm gà đen đó nó có đặc biệt một cái sauce rất là ngon. Cái sauce của nó cay, nó nồng và nó rất là thơm. Miếng gà thì đương nhiên là nướng theo cái kiểu gia vị của người, kiểu như người hơi châu Phi chút xíu, nhưng mà cái ớt của nó đó, cái ớt cái sauce rất là ngon. Ở đâu cũng vậy muốn thành công thì mình phải có một cái gọi là một cái sneak, một cái độc chiêu của mình, đúng không? Dạ đúng rồi. Cái tiệm cơm gà Houston ở đây đó, nó độc chiêu là không phải là món cơm gà mà nhờ cách luộc và cách làm sao chế biến con gà cho thiệt ngon. Từ cái món gà này nè, mình làm ra cơm gà, mình làm ra cháo gà, mình làm ra gỏi gà, mình làm ra miếng gà, mình làm ra bánh canh gà, mình làm ra phở gà, đủ mọi thứ từ một món cơm, từ một con gà luộc thôi, đúng không? Dạ. Nên là rất là cảm ơn Liên đã cho anh ăn cái dĩa cơm gà mà thực sự đó là nó rất là đơn giản, rất là simple. Gà luộc lên, cơm nấu chung với lại cái nước luộc gà, nó nhẹ nhàng thanh thiết và nó rất là ngon luôn. Dạ. Ôm cái được không? Ngon quá, thank you. Nói gì nói, ăn. Đúng ha. Ăn đi. Cái nước mắm cũng ngon nha. Đây nè, nước mắm này cho ăn miếng gà này. Đó, đây nè. I love you Liên Đen. Mỗi một ngày mình ra khoảng chừng 70 con gà trung bình đó. Còn những ngày mà cuối tuần thứ bảy chủ nhật là cỡ chừng 101. Lễ là hơn. Lễ là hơn. Trung bình mỗi một ngày mình ra khoảng chừng 80 con gà đi. Tính lễ tính này luôn, mỗi ngày ra 80 con gà. 8 lần 3 là 24. Là mỗi một tháng là mình ra 2.400 con gà. Bây giờ anh hỏi Liên nè, thực sự mỗi một tháng mình bán ra bao nhiêu, mình lời cũng được bao nhiêu? Thật sự nếu mà cái này mình ở trong cái dòng do Tam Quốc của này không muốn nói. Bây giờ anh Sơn nên biết một cái điều này nè. Hồi xưa đó, cách đây khoảng 20 năm gì trước đó, ngành nhà hàng kiếm lời rất là nhiều. Nhưng còn bây giờ thay vì hồi xưa người ta nói là bây giờ
là 50%, hay là 75%. Nhưng mà bây giờ là anh thấy giặt giá nó rất là lên. Mà mình lên chút xíu là khách người ta la rồi. Thành ra bây giờ cái percent mà nói chung là khá giả được chút xíu, mình lời được chút xíu trong cái chi phí là mình thấy mình mừng rồi. Tại vì bây giờ mình phải hiểu rõ là cái gì nó cũng lên giá. Thành ra bây giờ mình canh mình lời khoảng chừng 35% thôi đúng không? Khoảng Đúng đó. rồi. Hỏi chủ nhà hàng mà bao nhiêu lời bao nhiêu một tháng á, chủ nhà hàng ngại nói lắm. Bây giờ là để Vân Sơn tính sơ sơ nữa ha. Trung bình khoảng chừng 80 con gà một ngày. Mỗi một tháng mình bán 2.400 con gà, đúng không? Trung bình mỗi một con gà vậy mình ra được chừng 4-5 món, đúng không? 4 dĩa hoặc là 5 tô phở, thí dụ vậy. Thì mỗi một cái dĩa vậy mình bán trung bình khoảng chừng 10 tới 12 đồng dĩa không? Ở đây bán 10 đến 12 đồng. 10 đến 12 đồng dĩa ha. 2.400 con gà mình nhân lên cho 4 là 10.000 order như vậy. 10.000 order như vậy mà tính các bạn cứ tính là mỗi một dĩa gì 10 đồng thôi. 10.000 order lên bao nhiêu? 100.000 đồng một tháng. 100.000 đồng một tháng mà lời 35% thôi. Lời 35.000 một tháng. Ngày lợi 1.000 đồng. Cái này là ông Sơn tính chứ không phải tôi tính nha. 35.000 quốc 2 show mất hết trơn rồi còn gì nữa đâu. 35.000 quốc hai xô lỗ mẹ đó. Lỗ trắng luôn. Thành ra các bạn biết không, như chị Liên đây nói đó ha, là 35.000 đủ bù lỗ 2 xô đó. Thành ra các bạn nào ha mà muốn ăn cơm gà ngon, mà muốn coi show hay thì phải đến đây ăn cơm gà điều điều ha, để cho chị Liên đen ở đây đó đủ tiền lời, lấy cái tiền lời đó cover cho cái tiền lỗ làm show. Ok, đi cảm ơn em nhiều lắm. Thank you. Thank you very much. anh Ok. Sơn nhiều. Chúc thứ nhất là chúc em ha làm show sắp tới đây là đông khách, đúng không? Và thứ hai là cái món cơm gà của mình á, là được khách càng ngày càng thương mến, càng đến đây ủng hộ càng ngày càng nhiều. Dạ. Vậy nha. Thank you. Thank you. Cảm ơn anh nhiều. Good. Love you.